giá 8 triệu 790 nghìn. BPC 27 triệu để chơi FPS. Đầu tiên sẽ là con CPU Ryzen 7 7800X 3D, giá 8 triệu 250 nghìn. Main túp Gaming B650M trừ E Wi-Fi, giá 3 triệu 950 nghìn. Có sẵn Wi-Fi Bluetooth, Type-C và các cổng USB. RAM Adata XPG Lancer Blade 16x2 bớt 6 nghìn. Card 36 giá 2 triệu 690 nghìn. SSD Kioxia 1T giá 1 triệu 640 nghìn. Vega RTX 5060 Ventus bản 2 fan 8GB giá 8 triệu 790 nghìn. Tản nhiệt khí Sama KA600D giá 550 nghìn. Con này sẽ là một tháp và 2 fan. Nguồn Evega 750W giá 1 triệu 550 nghìn. Con này thì có 80 Plus Gold và dùng chuẩn module.